Minion and Monster là một bộ phim có phần hình ảnh đẹp, xem những cảnh hành động rất là đã mắt, những tình huống hài dí dỏm xuất hiện dày đặc và duyên dáng. Các chiến dịch marketing thông minh, các Minion thì nó đã rất là tuổi nó rồi. Thế nhưng mà nếu mà gác lại vẻ ngoài bắt mắt ấy, câu chuyện và cảm xúc mà phần phim này mang lại tỏ ra đuối sức hơn hẳn so với hai tiền bối của nó. Cho đến tận bây giờ mình vẫn nhớ ba cái tên Kevin, Stuart và Pop, và ở phần thứ hai là Otto. Vẫn nhớ cá tính của họ như thế nào, nhớ từng hành trình mà họ đã trải qua. Kevin thì như là một người anh chững chạc, luôn suy nghĩ cho các anh em và đàn Minions của mình. Tự dằn vặt khi đã vô tình để cho hai đứa em rơi vào tay của Scarlet Overkill, bất lực nhìn ông chủ của mình bị bắt cóc. Stuart thì rất là yêu âm nhạc, cợt nhã và cũng khá là trăng hoa nữa. Pop thì là một người em út còn ngây thơ, hồn nhiên và nhiệt tình như là mấy em intern mỗi lần tới kỳ thực tập hè vậy. Có lẽ là vì bộ phim ấy nó đã cho mình được đồng hành cùng ba người họ với rất là nhiều cảm xúc dễ đồng cảm. Cảm giác thuộc về một cộng đồng, cảm giác có những người đồng hành trên chặng đường rất là trắc trở, cảm giác muốn chuộc lại lỗi lầm của Otto cho đến sự thất vọng, không có nơi nào để đi, mất niềm tin, không được tin tưởng. Cảm giác tưởng chừng như là cả thế giới đang quay lưng với mình, nhưng rồi vẫn có một gia đình bên cạnh cùng những người tốt đã ủng hộ và giúp đỡ chúng ta. Đối với Minions and Monster, chúng ta có ba cái tên mới là James, Henry và Ed. James ấp ủ cho mình một đam mê làm phim, cậu muốn đạt được giải Oscar. Henry thì là một người tốt, người duy nhất đã luôn ủng hộ và tin tưởng James trên hành trình theo đuổi đam mê của mình. Ed là một Minion bị điếc, do vậy là cậu rất thích cảm giác ở đằng sau ống kính khi ghi lại những khoảnh khắc đáng nhớ trên hành trình câu chuyện của các Minions. Ba người họ đều có thể được kể và khai thác sâu hơn. Đáng tiếc là các nhà làm phim đã không nghĩ như vậy. Câu chuyện đã không để cho các Minions trải qua nhiều thử thách, hoặc ít nhất là trải qua những khoảnh khắc giúp người xem dễ dàng đồng cảm và thương cảm cho chúng như là ở hai phần trước. Đây là bộ phim tỏ ra khá là nông, các chi tiết hype diễn ra liên tục, các quái vật, những cú twist dễ đoán khiến cho trải nghiệm xem phim khá đơn điệu và có phần mệt. Phần Minions đầu tiên năm 2015, biên kịch đã chia ra hai tuyến truyện. Một tuyến gồm 3 Minion trung tâm là Kevin, Stuart và Pop. Tuyến truyện thứ hai gồm các Minion còn lại. Hoặc là ở phần thứ hai thì là 3 tuyến truyện, bên cạnh 3 Minion còn có Otto, một Minion muốn mang về viên đá để chuộc lỗi, và Gru, cậu nhóc gặp thần tượng thổi bé của mình và cùng ông thực hiện việc xấu. Công thức kể chuyện này cũng được áp dụng trong phần thứ 3 của loạt phim, thế nhưng nó tỏ ra khá là rập khuôn và vụng về hơn hẳn. Các nhà làm phim đã dành thời lượng nhiều hơn cho những tình tiết vô thưởng vô phạt như là hành trình triệu hồi một con quái vật và cùng con quái vật đi giải thoát hai con quái vật khác, và rồi chúng lại âm mưu để triệu hồi thêm một con quái vật khác nữa. Tuyến truyện còn lại thì xoay quanh một anh chàng người máy, George, mà chúng ta còn chả biết vì sao anh ta lại ở đây, vì sao anh ta có thể yêu một con người và tại sao anh ta lại tình nguyện giúp đỡ hành tinh này. Hai phần phim trước, các phản diện cũng được cho một background hợp lý, như là Scarlet đã từng là một cô bé nhút nhát, bị chế nhạo khi muốn làm một công chúa nên đã quyết tâm cướp lấy vương miện để trở thành một hoàng hậu. White Knuckle là một ác nhân vĩ đại nhưng đã ở độ tuổi xế chiều, đơn độc, bị phản bội nên quyết tâm báo thù. Còn Minion and Monster, chúng ta đã không biết động cơ nào mà Gloomy lại xuất hiện và tại sao hắn và đồng bọn lại muốn chiếm lấy trái đất. Irene đã ở đâu? Cô ấy đã trải qua những gì để có một sức mạnh khổng lồ đến vậy? Cái kết của bộ phim thậm chí còn đẩy sự thất vọng lên cao hơn. Biên kịch dường như muốn lấp liếm những lỗ hổng đó trong cốt truyện bằng cách nói rằng đây chỉ là một bộ phim do một Minion làm ra. Nếu mục đích của cái kết là như vậy thì có thể là họ đã thành công. Thế nhưng hậu quả của nó là chúng ta nhận ra rằng tất cả cũng chỉ là một bộ phim của James. Những người đã giúp đỡ James như là Max, rốt cuộc cũng chỉ là một diễn viên làm theo những gì mà James viết. Khi câu chuyện vốn đã ít những nốt trầm để người xem có thể thấu cảm được cho các cậu bé da vàng đáng yêu, thì giờ chúng ta biết những nốt trầm ít ỏi đó rốt cuộc cũng chỉ là giả vờ và được dàn dựng. Trong hai phần Minion trước, các nhà làm phim đã có quyền thể hiện cái tôi sáng tạo của mình, các chi tiết thông minh và khéo léo. Ví dụ như họ không nói nếu các Minion ở trong hình dạng con người thì sẽ như thế nào. Thay vào đó họ nói là you'll go on a date with. Is it Bob? Yeah, go Bob! Kevin?
Kevin! Or will it be Stuart? Oh, yo, Stuart. Gosh, this is so hard. They all sounded so cute. I think I'm gonna... Nói đi thì cũng phải nói lại, chúng ta sẽ không thể bỏ qua những gì mà Minion and Monster đã làm tốt. Phim dễ thương, hình ảnh đẹp, những tình tiết gây cười thật sự là thông minh và có tính điện ảnh. Một điều mình rất thích ở bộ phim rằng đạo diễn Peter Coffin đã đặt để vài cảnh tri ân nền công nghiệp điện ảnh thời đại trước, như là phân cảnh mở đầu của Modern Time, một tác phẩm của vua hề Charlie Chaplin, hay là những phân cảnh kinh điển của Buster Keaton's A Trip to the Moon năm 1902, The Great Train Robbery năm 1903, Safety Last năm 1923. Nên nếu bạn là một fan của dòng phim slapstick thì các reference này không khác gì là một phần quà dành cho bạn. Phim có giải trí không? Có. Phim có hài hước không? Có. Mình không khắt khe với phim, mà ngược lại mình luôn dành một tình cảm đặc biệt đối với các Minions. Thế nhưng việc các nhà làm phim mang sự yêu mến đó của hàng triệu khán giả để kiếm tiền bằng một kịch bản thiếu chiều sâu thì rất khó chấp nhận được. Mặt khác, trong một xã hội ngập tràn AI slop, brand rot từ các nội dung nhanh, việc một bộ phim trẻ em có thông điệp ý nghĩa của thời đại như là Toy Story hay ít nhất là Super Mario Bros. Movie là hết sức cần thiết. Nhất là đối với một IP có sức mạnh khủng khiếp như là Minion, chúng cũng có thể góp phần để một đứa trẻ nhận thức khác, dù chỉ là một chút, về thế giới chúng đang sống. Mình chỉ mong thế hệ trẻ em tiếp theo được trải nghiệm những gì mà mình và các fan Minion khác đã được trải nghiệm, thậm chí là tốt hơn. Vì đơn giản, mình vẫn tin vào sự cần thiết của một tác phẩm có đầu tư chất xám trong một xã hội nhanh và ngập tràn rác AI như hiện tại.